Xin chào các bạn, đây là Nancy. Hôm nay Nancy muốn chia sẻ về đề tài đi du học và làm thợ móng tay ở bên nước Mỹ này ha. Và xin mời các bạn đón xem. Bao gian nan lầm than, khó khăn thử thách cho ta lớn dần, vấp ngã không làm ta chùn chân, luôn mạnh mẽ đứng lên. Nancy không có phải làm thợ nail, bây giờ Nancy không phải là làm thợ móng tay, nhưng mà ngày xưa khi mà Nancy còn đi học ở đại học á, thì Nancy cũng có làm để vừa đi học và vừa đi làm để có thêm tiền để trang trải cho cuộc sống. Cho nên Nancy cũng biết về cái hoàn cảnh của những người làm thợ móng tay như thế nào. Nhưng mà lúc trước á, khi mà Nancy còn đi làm với đi học á, thì lúc đó là rất là ít tiệm và cái thu nhập rất là nhiều tiền. Hiện tại bây giờ nếu mà các bạn làm tay nghề giỏi á, thì tiền cũng khá đó, nói chung là cũng rất là khá. Thường á, là các thợ có thể làm $1.000 một tuần á, thì cái đó là chuyện bình thường ha. Còn nhiều thợ giỏi á, người ta có ví là làm cái tiền lương còn hơn bác sĩ nữa, hơn kỹ sư bác sĩ nữa. Cho nên làm thợ móng tay á, thì rất là nhiều tiền. Ngày xưa cũng ở trong hoàn cảnh của mấy thợ đó, cho nên mình cũng hiểu biết. Và hôm nay cũng muốn tâm sự một số ít về cái việc mà đi qua bên đây du học và làm thợ móng tay như thế nào. Thì thường á, là các bạn cũng biết là Nancy bây giờ đi làm, bây giờ Nancy không phải là làm thợ móng tay, nhưng mà đi làm móng để cho đẹp á, giữ cho đẹp. Tại vì Nancy làm văn phòng cho nên cũng muốn đẹp mà. Các bạn biết là một bộ móng tay như vậy nè là hết khoảng $65 ở bên Mỹ này á. Rồi đâu có phải là chỉ có cái bộ móng tay đâu, mình phải làm chân nữa, làm chân lên thêm $35 hoặc $40 nữa. Cho nên nói là cứ mỗi mà 2 tuần 3 tuần, thường á là nếu mà Mỹ Tây nó sang á, thì mỗi 2 tuần nó đi làm một lần. Thì bạn thử nghĩ coi, mỗi 2 tuần là phải chi ra đi làm móng không là ít nhất là cũng phải là $100-120 rồi. Cho nên nếu mà muốn làm đẹp ở bên Mỹ này rất là đắt tiền ha, rất là đắt đỏ. Đa số là người Việt của mình á, đi làm thợ nhiều hơn là đi để cho người ta chăm sóc móng tay của mình. Thì đối với Nancy thì tại vì Nancy bây giờ đó là Nancy làm ở văn phòng, cho nên muốn đẹp mà thì phải có một bộ móng tay đẹp và thấy mình nó tự tin hơn. Nói chung là về cái đời sống của thợ móng tay thì Nancy cũng rất là hiểu và cũng thông cảm cho họ. Thường á là Nancy đi làm thì đi ra ngoài tiệm cho họ làm á, thì dĩ nhiên là Nancy cũng tâm sự nói chuyện rồi chia sẻ với họ về những cái cuộc sống hàng ngày. Rồi họ cũng, tại vì họ là người Á Đông mà, người Việt mà, cho nên rất là vui vẻ và nói chuyện với nhau và tâm sự. Thì Nancy cũng có tâm sự với nhiều người, nhất là bây giờ đó là đa số là mấy người mà quen bên Mỹ này làm móng tay á, là thường là đi du học ha, học sinh đi du học, qua bên đây đi du học. Thì ngày hôm nay Nancy cũng muốn kể về cái vụ mà đi du học ra sao á. Thì theo như hiểu biết của Nancy, và Nancy cũng nói chuyện với lại mấy em đó, thì mấy em đó nói là ở Việt Nam thì mình cũng làm giấy tờ, đi ra ngoài chỗ văn phòng á, thì cũng có nhiều chỗ nó làm giấy tờ cho mình, thì mình khỏi phải phiền phức. Là họ giúp mình làm đầy đủ giấy tờ để đi du học, và mình có đầy đủ chứng chỉ ở Việt Nam học ra sao. Rồi nếu mà có tiền á, thì mình chi ra để mình có thể lựa chọn trường và coi xem cái trường nào nó hợp với mình và vừa cái túi tiền của mình, và cái thành phố nào nó hợp với mình và vừa túi tiền của mình, thì mình đăng ký mình đi. Thì khi nào mà làm hồ sơ hoàn tất đăng ký xong xuôi, mà ở bên Mỹ này cái chỗ mà thí dụ giống như cái em mà Nancy nói chuyện á, thì em đó chọn thành phố Tampa, Florida để làm chỗ đi học ha. Thì hiện tại bây giờ em đó học cũng gần xong rồi, còn thêm 1 năm nữa là xong đại học, học về kỹ sư. Theo như em đó tâm sự thì em đó còn thêm 1 năm nữa là học xong ngành kỹ sư ở Tampa này ha. Rồi sau đó thì muốn làm gì thì làm.
Nhưng mà hiện tại bây giờ đó thì ngoài đi học ra thì em đó có làm thêm làm thợ móng tay thì cũng khá lâu rồi. Thì nói chung là ở bên đây nếu mà qua bên đây đi học, các học sinh mà ở bên Mỹ này mà đi học á, mà nếu gia đình mà không có khả năng á, thì chính phủ sẽ giúp đỡ để đi học trường đại học ha. Muốn lựa cái trường nào mà nó tương xứng với mình thì mình nói chung là chính phủ sẽ giúp đỡ để đi học. Còn nếu mà các em mà ở trong cái thành phố, trong cái tiểu bang mà các em sinh sống á, thì nếu mà trả giá bình thường á, là cái chi phí của trường học á là trả giá trung bình thôi. Còn nếu mà em nào mà ở ngoài cái tiểu bang mà muốn vô trong Tampa này học chẳng hạn, thì nếu mà học sinh ở ngoài tiểu bang thì phải trả gấp đôi ha. Còn nếu mà mấy em du học ở Việt Nam qua hoặc là mấy nước khác qua đó thì các em đó có thể trả hơn 3 lần luôn. Cho nên cho nên cái giá chi phí trường đại học nó rất là khác. Nếu mà giống như là Nancy nói đó, nếu mà ở trong cái tiểu bang, trong cái thành phố mà mình ở đó thì là cái giá bình thường. Còn nếu mà ở ngoài tiểu bang á, thì là các em học sinh phải trả gấp đôi. Còn nếu mà ở ngoài nước mà những em du học sinh chẳng hạn á, là trả gấp 3 ha. Cho nên đâu có phải là rẻ đâu. Cho nên cái giá cả mà chi phí đi học ở bên nước Mỹ này về trường đại học á, thì cũng rất là đắt đỏ cho các em du học. Thì các em du học đâu có được miễn phí cái gì đâu, cái gì cũng phải trả gấp đôi gấp 3 hết trơn á. Đó là tiền học thôi, chứ còn mấy cái khác thì giống như là người dân bình thường ở đây thì cũng ăn uống rồi trả tiền nhà tiền này kia, thì chi phí đó cũng bằng như dân ở đây thôi, chỉ có tiền học là cao. Cho nên nghe em đã nói đó là thì em đó thích ở cái tiểu bang này, cho nên dọn về cái thành phố này ở và học ở đây. Nói chung là rất là cực ha, vừa học vừa phải làm. Gia đình thì cũng dĩ nhiên là các em học sinh qua bên đây nếu mà không phải là gia đình giàu có thì cũng phải mượn tiền để qua bên đây để trang trải. Nhưng mà nhiều khi mấy các em có tiền đóng học phí nhưng mà không có tiền để chi trả cho cuộc sống hàng ngày, tại vì cuộc sống hàng ngày cũng rất là đắt đỏ, phải mướn nhà hoặc là mua xe thì mới có cái phương tiện đi lại. Chứ cái thành phố ở đây là không có phương tiện xe buýt công cộng nhiều, cho nên phải tự mua xe hoặc là mướn xe để cho mình duy trì cái cuộc sống để trong cái thời gian mà đi học ha. Thì đa số các em học sinh qua bên đây á, là nếu mà làm ở trong trường á, thì cái lương nó rất là ít ỏi, cho nên không đủ đâu. Cho nên đa số là các em sẽ làm sao tập luyện cho mình cái nghề. Thì nói chung là cái tiệm làm nail, làm móng tay là một cái nghề mà dễ kiếm ra tiền nhất, mà dễ học nhất. Và nếu mà em nào có năng khiếu thì làm rất là giỏi thì cái tiền thu nhập cũng khá. Nhưng mà thì các bạn biết là nail ở bên đây thì vẫn còn rất là thịnh, cho nên cái công việc đó thì nó cũng thuận lợi cho các em học sinh du học nhiều hơn là các ngành nghề khác. Và ngoài ra nữa thì nếu mà không có làm thợ móng tay được thì các em đó có thể làm trong các nhà hàng, giống như là bồi bàn, hay là làm trong những cái chỗ mà chuyên về du lịch, những cái công việc mà về du lịch á, thì ở đây cũng rất là nhiều. Nếu mà có biết tiếng Anh nữa thì càng ngon nữa. Chứ còn không là đa số là làm thợ móng tay thôi. Thì các bạn cũng biết đó, trong ngành nghề thợ nail rất là phức tạp. Trời ơi, nhiều khi không có khách thì ngồi chán lắm, ngồi đập ruồi và chờ khách. Còn khi mà có khách thì làm tấp nập, làm đến nỗi mà nhiều khi ăn trưa đó 6-7 giờ chiều với ăn trưa, thì các bạn thử nghĩ coi, cứ lặp đi lặp lại như vậy đa số là trong một cái thời gian dài thì cái dấu hiệu mà sẽ bị bệnh nhiều nhất là bị dạ dày ha. Thì đa số là Nancy thấy là đa số là các em du học hoặc là những người mà làm mà không có cái thời gian ăn uống nó đều đặn á, thì là sẽ
rơi vào cái tình trạng bị đau bao tử ha. Thì Nancy cũng thấy đó là lúc mà hôm bữa Nancy tới thấy em đó làm móng tay cho Nancy thì thấy em đó có bị đau, có cái dấu hiệu bị đau bao tử, cho nên Nancy cũng thấy hơi buồn. Thì cái ngành nghề đó là các bạn cũng biết là tuy là làm thợ nail dễ kiếm tiền, nhưng mà họ phải đánh đổi rất là nhiều thứ, nhất là sức khỏe, và sau này là mệt lắm á, là sẽ có nhiều cái chứng bệnh. Các bạn cũng biết là tại vì làm thợ nail á, là lúc nào cũng quay quẩn trong những cái hóa chất hết trơn á, thì những cái hóa chất đó rất là độc hại, cho nên sau này đa số nếu mà không có chịu chăm sóc cho mình á, thì cái cơ hội sau này bệnh nhiều. Mà Nancy thấy đó là trời ơi, chắc là sau này các thợ nail á, là có nguy cơ về bệnh rất là nhiều. Thì đó, bây giờ đó còn trẻ, còn có sức để làm, nhưng mà sau này về già rồi á, làm bao nhiêu tiền họ cũng phải chắc là để dành tiền để nghỉ dưỡng thôi, chứ còn sau này á, là cơ hội bệnh rất là nhiều ha. Thì Nancy cũng thấy như vậy, cho nên thấy cũng thấy buồn cho cái cuộc sống của các thợ nail. Tuy là ai cũng biết hết chứ không phải là không biết, là làm vô trong cái ngành nghề này thì là có nguy cơ sau này sẽ có bệnh, nhưng mà tại vì cái đồng tiền, mà bây giờ cái đồng tiền là trên hết, phải trang trải cho cuộc sống và trang trải cho nhiều thứ, cho nên cứ cắm đầu cắm cổ vô mà làm để có một cái thu nhập tốt. Nhưng mà cái hậu quả sau này thì rất là nguy hiểm. Nói chung á, là Nancy cũng rất là thông cảm, vì ngoài cái ngành nghề đó ra thì cũng rất là khó kiếm công ăn việc làm. Vả lại nữa là mấy người ở đây cũng vậy, nếu mà ở đây mà không có bằng cấp, không có học thức thì đi ra ngoài làm cũng không có được, cái lương cũng không có được nhiều lắm, cái thu nhập không có được cao lắm, cho nên cũng khó mà có cuộc sống tốt và có cuộc sống vật chất nhiều. Thì như vậy đó, từ lúc mà cái ngành nghề nail nó quá thịnh đi, cho nên đa số là người không học thức cũng làm ra rất là nhiều tiền, và người có học thức thì họ cũng vô làm nail. Các bạn cũng biết là bác sĩ, dược sĩ và các ngành nghề mà họ có kinh nghiệm hoặc là những cái gì đó, họ cũng làm thêm, có nghĩa là làm thợ móng tay đó để cho có thêm tiền. Nhiều người đó là người ta có bằng cấp thì người ta cũng vẫn đi làm bình thường, nhưng mà cuối tuần thì họ làm thêm việc móng tay, có nghĩa là nhiều anh làm móng tay rất là đẹp ha. Nói chung là có tay nghề thì mình ra mà làm một buổi cuối tuần cũng có thêm thu nhập rất là nhiều. Ngoài ra nữa là những người có tiền và có bằng cấp thì nhiều khi người ta không có chính thức làm, nhưng mà người ta sẽ mở mấy cái tiệm ra để mướn thợ làm, thì đó cho nên cái thu nhập của người ta càng ngày càng nhiều hơn, là vừa được làm trong công sở mà vừa được làm chủ tiệm móng tay nữa, hoặc là tiệm supply. Thì đó là những cái mà cái căn bản tiền rất là nhiều. Thì đó là trời ơi, làm tiền cũng rất là nhiều ha. Vừa được làm trong công sở mà vừa được làm thêm thợ móng tay cuối tuần, hoặc là làm chủ, cho nên thu nhập của người ta rất là khá, làm 2-3 công việc luôn. Và cái nữa là nói chung là bên đây đó là làm thợ móng tay hay là làm các công việc gì thì cũng rất là bận rộn, không có nên. Thì cái cuộc sống ở bên đây nó như vậy, mà sáng rồi đi làm rồi tranh thủ làm xong xuôi về gia đình. Nếu nói chung là cuộc sống ở đâu cũng vậy thôi, không nếu mà làm có cái chỗ làm nó theo luật lệ, theo thời gian thì ít nhất là mình cũng phải là làm 8-10 tiếng. Rồi nếu mà làm khá hơn, muốn làm thêm thì nhiều người làm tới 12 tiếng, 14 tiếng luôn. Đó cho nên cái cuộc sống ở đây một ngày làm bình thường như vậy, làm 12 tới 14 tiếng rồi về nhà cái là quải rồi, đâu còn làm ăn được hay là chơi gì nữa. Thường là các tiệm nail đóng vào ngày Chủ nhật, thì chỉ được nghỉ ngày chủ nhật thôi, hay là ngày thường thôi, chứ còn những ngày mà đông khách là phải đi làm với có tiền.
Thì nói chung là nếu mà mình không có cái kiến thức mà không có làm ở trong công sở chức cao quyền trọng á, thì mình có thể mình làm thợ móng tay, thu nhập cũng rất là khá và rất là ổn định. Nếu mà hai vợ chồng mà làm, trời ơi, mua nhà dễ dàng và biết tằn tiện nữa thôi là rất là cuộc sống rất là thoải mái. Làm thợ nail thì nó có rất là nhiều phức tạp, các bạn cũng biết cái phức tạp nó ra sao rồi. Phải tranh giành với khách, rồi tranh giành khách rồi tranh giành với thợ, rồi đủ thứ hết trơn á. Nói chung là rất là nhiều chuyện phiền phức. Thì các bạn cũng biết là nhiều người đã tâm sự về cái phiền phức khi mà làm thợ móng tay rồi. Nhưng mà ở đây thì Nancy chỉ có muốn tâm sự là về những cái mà Nancy thấy là nó có hại, có lợi và có hại sau này thôi. Cái lợi á là dĩ nhiên là được thu nhập tốt, giống như Nancy nói đó, là được thu nhập tốt và được cuộc sống nó ổn định hơn là nếu mà mình không có tay nghề mà đi làm những cái ngành nghề khác. Còn về cái độc hại đó là các bạn cũng biết là sau này á, là cái cơ hội bị bệnh rất là nhiều. Thì đó là ăn uống không đồng đều, không có đều đặn và làm sức mình bỏ ra rất là nhiều. Còn nữa đó là mình làm trong cái hoàn cảnh toàn là khí độc không, toàn là những cái chất độc nó vòng quanh mình, cho nên nếu mà mình làm lâu dài thì sẽ có cơ hội bị bệnh sau này rất là nhiều. Vì cuộc sống mà mình làm như vậy, sau này khi mà có đủ tiền rồi thì lúc đó là lại bệnh ra thì không biết là sẽ ra sao. Nhưng mà Nancy hy vọng là mọi chuyện được tốt đẹp. Nancy có hỏi nhiều người là bây giờ đó là nếu mà các em du học á, thì nếu mà học xong rồi các em tính làm sao, có tính về Việt Nam không hay là như thế nào. Thì có nhiều em nói là thôi đi chị ơi, em ở đây em có tiền em Việt Nam chơi thôi, chứ còn cuộc sống ở bên đây quen rồi, muốn về cũng khó. Là có nghĩa là không phải là không muốn về, nhưng mà nếu mà về bển làm cái gì lấy công ăn việc làm thì xin khó. Ở bên đây thì nói chung là nếu mà không làm nail, không có làm thợ móng tay thì cũng có thể đi làm cái ngành chuyên môn của mình. Rồi mình cũng có cái tay nghề thứ hai là thợ móng tay, thì cuối tuần mình có thể làm thêm. Chứ còn ở Việt Nam bây giờ đó là nếu mà phải cạnh tranh rất là nhiều, mà cơ sở thì nếu mà ra mở tiệm hoặc là về đó làm kỹ sư thì không biết là có tìm được công việc làm không. Cái đó là một cái chướng ngại, trở ngại rất là phải suy nghĩ rất là kỹ càng. Cho nên nhiều em là sẽ tìm đường ở lại Mỹ thôi, chứ còn về Việt Nam thì không phải là không muốn mà là không thể. Thợ nail nên chị cũng hỏi là bây giờ đó, nếu mà anh chị làm được nhiều tiền như vậy thì cố gắng để dành dụm tiền đi, rồi sau này có tính muốn về Việt Nam để hồi hương không, có muốn sống ở bển không. Một nửa nữa, có nghĩa là nửa đó thì muốn đi, rất là muốn đi, nói là thôi Việt Nam thì nó an nhàn hơn, ở Việt Nam thì cuộc sống nó phù hợp với mình hơn, nhưng mà bây giờ có con cái ở bên đây rồi làm sao đi. Cái đó là một cái trở ngại rất là nhiều đối với lại những người mới qua. Có nghĩa là những bạn mà qua bên đây theo diện hôn thuê, diện vợ chồng á, thì đa số là qua đây một thời gian á là có con cái rồi, cái là thôi khỏi đi đâu hết trơn á. Ở đây làm ngày nào cũng làm tấp nập, sáng sớm rồi sáng làm tới chiều tối rồi về con cái. Rồi nếu mà bây giờ mà muốn trở về Việt Nam là rất là khó khăn, cho nên chỉ có cái thành phần mà lớn tuổi á, thì còn có cơ hội có thư giãn để mình đi chỗ này chỗ kia, hoặc là muốn về hồi hương thì hồi hương thôi. Chứ còn những thợ mà làm móng tay mà nói là bây giờ mà có đủ tiền rồi mà có về Việt Nam không á, thì họ cũng là rất là ngần ngại, là tại vì không phải là họ không muốn mà là không thể, là con cái ở bên đây rồi sao phải lo cho chăm sóc con cái bên đây, chứ đâu có thể mà bỏ con
mà đi đâu. Còn nếu mà mang con về bển á thì thu nhập không đủ đâu. Đã nói là còn trẻ quá thì ăn không ngồi rồi là núi tiền cũng hết, đừng có nói là có một số vốn nhỏ nhỏ. Nancy không biết là mấy người mà mấy người chị chung mà chưa có về hưu á, mà tiền thu nhập cũng không có nhiều, mà không biết làm sao mà họ nghĩ là họ về Việt Nam họ sống được ta. Về bên đây không có ngành nghề mà còn sống không nổi, còn ở về Việt Nam mà cũng không có ngành nghề rồi về làm cái gì. Trời ơi, Nancy không biết là họ nghĩ sao nữa. Thôi để lần sau Nancy sẽ làm một cái video nói về nếu mà muốn về Việt Nam phải chuẩn bị như thế nào, tài sản phải có bao nhiêu, rồi chi phải tính toán chứ. Trời ơi, cái đó là một cái đời sống của mình mà mình không có tính toán rồi về bển làm sao. Có rất là nhiều người không có bị nghĩ quẩn ở bên đây giống như là bất lực quá, hoặc là chán nản quá, làm công việc thì cực nhọc quá, rồi cái nghĩ là mình dành dụm được mấy chục ngàn hay 100.000 đô rồi thôi về Việt Nam sống nó thoải mái hơn. Trời ơi, 100.000 đô mà về Việt Nam làm sao sống? Chắc là được 1-2 năm thì chắc là ok, chứ còn nếu mà sống dài hơn đó không biết lấy tiền đâu mà sống nữa. Nói tóm lại là các em học sinh du học ở bên đây thì phải trả rất là nhiều tiền để qua bên Mỹ này ha. Rồi sau khi mà trả tiền xong là đa số là các em ở bển là qua bên đây là tìm đường để đi làm thêm, để phụ giúp mình để trả tiền học, tiền ăn, tiền ở ở bên đây. Thì đa số là các em đó sẽ làm ở trong tiệm móng tay, hoặc là làm ở các nhà hàng vậy đó, chạy bàn, hay là làm phụ những cái ngành nghề mà có dính líu tới lại du lịch đó, thì có khả năng làm được cũng khấm khá, và như vậy thì với trang trải được cuộc sống. Chứ còn ở qua bên đây không có gia đình, không có người thân thì mình phải tự chăm sóc lấy mình, và tự mình phải lo lắng và trang trải cuộc sống thôi. Thì phải làm thêm để trang trải cuộc sống, chứ không thôi đâu có ai mà giúp đâu. Còn nếu mà nhà giàu quá thì mình không có cần lo nghĩ tới cái đó. Nhưng mà đa số là các em mà qua bên đây du học là gia đình cũng ủng hộ, nhưng mà cái khoản tiền thì cũng phải chăng thôi, chứ không có đủ để chi phí, không có đủ để trang trải cho cuộc sống hàng ngày. Cho nên các em đó thì thường sẽ đi làm thêm và để trang trải cuộc sống và có một cuộc sống cũng khá là ổn. Nếu mà biết dành dụm, nếu mà biết chịu khó làm việc thì cũng ổn, dành dụm và cũng có dư. Theo như Nancy thì cuộc sống ở bên Mỹ này rất là vất vả. Trời, nếu mà không có gia đình hoặc là bạn bè giúp đỡ thì họ cực lắm. Cuộc sống nếu mà mình không có cái tay nghề hoặc là học thức thì phải đi làm tay chân thì cũng rất là cực nhọc. Đối với Nancy thì làm về văn phòng cho nên cũng dùng đầu óc, rồi cũng mệt mỏi chứ. Thì làm nhiều tiếng và nhiều thời gian thì mệt mỏi, vừa mệt mỏi mà phải về phải chăm sóc gia đình rồi cuộc sống nữa. Nhưng mà nói chung là ở đâu quen đó, thì ở đâu cũng phải làm mới có ăn. Thì nói chung là cuộc sống cũng an nhàn, nếu cũng ổn. Nếu mà mình chịu khó làm ăn và dành dụm thì cái cuộc sống nó rất là ổn ha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi chia sẻ của Nancy. Nếu thấy hay thì hãy đăng ký kênh của Nancy nhé, và cho Nancy một like. Dạ, cảm ơn nhiều. See you later. Bye bye.